tự động bấm cò. Ở đây chức năng của máy công tắc này, mình chuyển sang công tắc tắt bật chế độ xung này. Cái này là tốc độ xung nhanh chậm. Còn đây là độ rộng của xung. Đây mình tăng độ rộng lên, tăng độ rộng của xung lên. Tăng độ rộng của xung lên thì mối nó sẽ nhập nó sẽ nhiều hơn. Giảm đi thì mối nó sẽ trắng. Dòng hàn cực kỳ ổn định. Chị ơi, này, bà có giá này. Chưa có máy hơi. 25 triệu, 30 triệu máy thì hơi ấy lắm. 197 triệu.